Anh Lê ơi, em có bảng thông tin của 200 căn hộ như thế này. Em đã lọc ra 30 căn đẹp nhất như danh sách ở bên phải đây. Giờ em cần tìm thông tin diện tích mới và tình trạng hợp đồng của 30 căn này. Tuy nhiên, khi em dùng hàm VLOOKUP để tìm kiếm dữ liệu thì lại báo lỗi. Vậy phải dùng hàm gì để tìm được dữ liệu hả anh? Chào mừng các bạn trở lại với cả Lê Excel. Trong video ngày hôm nay, Lê sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng hàm index kết hợp với match ưu việt hơn cả VLOOKUP để tìm kiếm dữ liệu. Để đảm bảo đạt hiệu quả tốt nhất, các bạn hãy tải file thực hành mà Lê đã để sẵn đường link trong phần mô tả video bên dưới. Mở lên và thực hành cùng Lê nhé. Trong file thực hành, các bạn hãy mở sheet chi tiết là bao gồm có bảng thông tin của 200 căn hộ như đã được đề cập đến ở trong tình huống mở đầu video này. Thông thường để tìm kiếm dữ liệu theo chiều dọc được sắp xếp thành các cột dọc như thế này, chúng ta sẽ sử dụng VLOOKUP là một hàm tìm kiếm rất dễ dùng và sử dụng phổ biến nhất trong Excel. Tuy nhiên với trường hợp này, cái cột dữ liệu cần tìm là cột mã căn, nó lại nằm ở phía bên phải ngoài cùng của cái bảng dữ liệu gốc, trong khi cái điều kiện bắt buộc để hàm VLOOKUP có thể tìm kiếm được đó là cái cột tìm kiếm nó phải nằm ở phía bên trái của bảng. Do vậy trường hợp này hàm VLOOKUP sẽ trả giá trị là lỗi. Lúc này để có thể tìm kiếm được dữ liệu, chúng ta cần phải sử dụng hàm index kết hợp với match. Cách làm hết sức đơn giản như sau. Tại ô M6 chúng ta sẽ nhập bằng index mở ngoặc array, chúng ta chọn cái cột dữ liệu cần lấy kết quả về, chúng ta chọn từ ô B6, giữ chuột, nhấn Ctrl Shift ấn xuống một lần để chọn cột diện tích của toàn bộ 200 căn. F4 để cố định địa chỉ. Phẩy match lookup value, chúng ta sẽ chọn ô L6, chính là cái mã căn mà chúng ta đang cần tìm kiếm dữ liệu. Phẩy lookup array, chúng ta sẽ chọn cái bảng mã căn trong cái bảng dữ liệu gốc, chọn ô Y6, Ctrl Shift ấn xuống một lần để chọn toàn bộ mã căn của 200 căn. F4 để cố định địa chỉ nhá. Phẩy 0, đóng ngoặc 2 lần và Enter. Sau đó chúng ta sẽ copy công thức này xuống cho 30 căn còn lại. Ctrl C để copy sang trái một lần, giữ Ctrl ấn xuống một lần để xuống căn cuối cùng, sang phải một lần, giữ Ctrl Shift ấn lên một lần để chọn toàn bộ cái cột. Ctrl V để paste. Ok, như vậy là chúng ta đã tìm kiếm được cái diện tích mới của 30 căn như yêu cầu đề bài đặt ra rồi. Rất là nhanh phải không nào? Ưu điểm của hàm index kết hợp với match đó chính là chúng ta có thể tìm kiếm dữ liệu bất kể theo chiều dọc hay là theo chiều ngang, bất kể cái cột dữ liệu cần tìm kiếm nằm ở bên trái, bên phải, bên trên hay bên dưới đều được. Rất là linh động và hiệu quả, khắc phục hoàn toàn được cái nhược điểm của VLOOKUP, đó là cái cột dữ liệu bắt buộc phải ở bên trái của bảng cần tìm kiếm. Để hiểu kỹ hơn về cách sử dụng hàm index kết hợp với match, các bạn hãy chuyển sang sheet thứ hai là ví dụ mẫu. Trong sheet này thì Lê đã để sẵn cái phần lý thuyết về cú pháp hàm, diễn giải cũng như là tác dụng chính của các hàm ở bên tay phải này, và phía bên trái sẽ là cái phần ví dụ mẫu, là cái ví dụ nhỏ hết sức đơn giản để chúng ta nắm được cách sử dụng của từng hàm. Nếu bạn nào chưa biết cách sử dụng VLOOKUP và HLOOKUP thì có thể tham khảo video hướng dẫn chi tiết theo cái đường link ở thẻ gợi ý ở phía góc màn hình nhé. Trong bài học ngày hôm nay, chúng ta sẽ chỉ tập trung vào hàm index kết hợp với match, và sau đó chúng ta sẽ chuyển sang phần thực hành. Để hiểu được cách sử dụng index và match, Lê sẽ nhắc lại một chút, đó là với hàm VLOOKUP là hàm tìm kiếm áp dụng cho cái bảng dữ liệu được sắp xếp thành các cột dọc. Điều kiện bắt buộc đó là cột giá trị cần tìm nó phải nằm ở ngoài cùng bên trái của bảng dữ liệu. Và tương tự với hàm HLOOKUP là hàm tìm kiếm dữ liệu theo chiều ngang, thì cái dòng dữ liệu cần tìm nó cũng phải nằm ở trên cùng của cái bảng dữ liệu. Đây là hai điều kiện bắt buộc để VLOOKUP và HLOOKUP có thể hoạt động được. Ví dụ với bảng dữ liệu ở phía bên tay trái đây, đầu tiên là bảng dữ liệu theo chiều dọc, chúng ta có tên học sinh, số lượng sách, số lượng vở và số lượng bút của từng học sinh. Câu hỏi đặt ra ở đây là để tìm được cái số lượng vở của bạn B, bạn C và bạn A thì chúng ta sẽ cần phải tìm kiếm dữ liệu theo chiều dọc. Và khi sử dụng hàm VLOOKUP để tìm kiếm thì cái điều kiện bắt buộc đó là cái cột tên của các bạn B, C và A này nó phải nằm ở ngoài cùng bên trái của cái bảng. Để tìm kiếm với VLOOKUP, tại ô D11 chúng ta gõ bằng VLOOKUP mở ngoặc, lookup value chúng ta chọn tên của bạn B, table array ta chọn cái bảng dữ liệu theo chiều dọc, F4 để cố định địa chỉ, call index number là cột số lượng vở, chính là cột thứ 3 đếm từ cái cột tên của các học sinh, là điền 3, phẩy 0 là tìm kiếm chính xác, đóng ngoặc và enter. Sau đó click double để copy công thức xuống. Được rồi. Tương tự với hàm VLOOKUP, bây giờ vẫn có bảng dữ liệu như thế này, nhưng chúng ta sẽ chuyển từ dạng cột dọc sang dạng hàng ngang với tên, số lượng sách, số lượng vở, số lượng bút của từng bạn sẽ được sắp xếp theo hàng ngang. Để tìm kiếm với hàm HLOOKUP, tại ô E11 bằng HLOOKUP mở ngoặc, lookup value chúng ta vẫn chọn tên của bạn B, phải table array chúng ta chọn cái bảng dữ liệu, F4 để cố định địa chỉ, row index number là dòng trừ kết quả cần tìm, dòng số lượng vở là dòng thứ 3 tính từ cái dòng tên. Vì vậy chúng ta gõ số 3, phẩy 0 là tìm kiếm chính xác, đóng ngoặc và enter.
Rồi, chúng ta kích đúp để copy công thức xuống. Thì cái điều kiện để VLOOKUP hoạt động được đó chính là cái cột tên nó phải nằm ở ngoài cùng bên trái của cái bảng dữ liệu theo chiều dọc. Và tương tự HLOOKUP cũng vậy. Điều kiện bắt buộc là cái dòng tên nó phải nằm ở dòng trên cùng của cái bảng dữ liệu cần tìm kiếm. Còn với hàm index kết hợp với match thì không cần những cái điều kiện này. Cái cột hay là dòng dữ liệu cần tìm kiếm của chúng ta có thể nằm ở bất cứ đâu. Chúng ta cũng không cần phải đếm column index number hay là row index number, chỉ việc chọn chính xác cái cột mà chúng ta muốn tìm là xong. Cách sử dụng rất dễ dàng như sau. Tại web 11, giả dụ chúng ta sẽ tìm kiếm dữ liệu theo chiều dọc trước, chúng ta nhập bằng index mở ngoặc, array chính là cái cột dữ liệu chứa kết quả là cột số lượng vở. Chọn C5 đến C8, F4 để cố định địa chỉ, phẩy, match mở ngoặc. Lookup value chúng ta sẽ chọn tên của bạn B là C11, phẩy. Lookup array chính là cái cột tên trong cái bảng dữ liệu ban đầu. Chọn A5 đến A8, F4 để cố định địa chỉ, phẩy. Tìm kiếm chính xác nên chúng ta sẽ chọn 0, đóng ngoặc 2 lần và enter. Sau đó click đúp để copy công thức xuống. Như vậy là index với match trả về kết quả rất chính xác, phải không nào? Vậy nếu tìm kiếm theo chiều ngang thì có làm được không? Cũng rất đơn giản như sau. Tại G11 các bạn nhập bằng index mở ngoặc, array chúng ta sẽ chọn cái dòng số lượng vở là từ A19 đến D19, F4 để cố định địa chỉ, phẩy, match mở ngoặc. Lookup value chúng ta sẽ chọn tên của bạn B, phẩy. Lookup array chính là dòng tên của bạn B trong cái bảng dữ liệu. Chọn từ A17 đến D17, cũng F4 để cố định địa chỉ, phẩy. Tìm kiếm chính xác chúng ta điền 0, đóng ngoặc 2 lần và enter. Click đúp để copy công thức xuống. Như vậy là index và match đã trả về kết quả rất chính xác, giống như VLOOKUP và HLOOKUP, rất là tuyệt vời phải không nào? Bây giờ chúng ta sẽ quay sang sheet chi tiết để hoàn thành nốt cái yêu cầu tìm kiếm tình trạng hợp đồng của 30 căn như cái tình huống mở đầu video đặt ra nhé. Chúng ta cần tìm kiếm tình trạng hợp đồng của 30 căn này. Tại ô M6 chúng ta nhấn Ctrl Copy để copy công thức. Sau đó sang ô N6 chúng ta nhấn tổ phím Alt H V F để paste công thức vào cái ô N6. Sau đó chúng ta nhấn F2 để sửa công thức lại một chút. Đây là cách sửa công thức nhanh mà không cần phải gõ lại từ đầu các bạn nhé. F2, cái cột cần lấy kết quả ra, đấy là cột tình trạng hợp đồng. Vậy chúng ta sẽ di chuyển con trỏ chuột đến cái cột diện tích này. Khi nào mũi tên 4 chiều hiện ra, kích chuột và giữ rồi kéo sang cái cột tình trạng hợp đồng. Ok. Điều chỉnh lại một chút, cái mã căn cần tìm kiếm đang bị nhảy sang ô M6, điều chỉnh lại thành L6 nhé. Rồi, vậy là xong. Enter. Click đúp, copy công thức xuống. Như vậy là chúng ta đã điền xong cái diện tích mới và tình trạng hợp đồng của 30 căn rồi. Rất nhanh và tuyệt vời phải không nào? Ok. Như vậy là trong video ngày hôm nay, Lê Excel đã giới thiệu với các bạn cách sử dụng hàm index kết hợp với match để tìm kiếm dữ liệu ưu việt hơn cả VLOOKUP. Hy vọng là hàm index kết hợp với match này sẽ giúp ích các bạn trong quá trình xử lý dữ liệu trong công việc hàng ngày. Nếu gặp bất cứ khó khăn vướng mắc nào trong quá trình thực hành, các bạn có thể để lại comment bên dưới video hoặc liên hệ về số hotline để được Lê hỗ trợ nhé. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối video này. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy cho Lê một like. Đừng quên đăng ký kênh để nhận được thông báo về những video mới nhất của Lê. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.